màu này màu thật màu giả. Cái giếng cái sân phun nước của nó như vậy, cho mình đâm vào đường không bao giờ biết được ăn nhá. Như này ngược lại kiếm được cái chỗ này để cái điểm mình ấy, nó sẽ đi vào cái đường cái chuyện này là kiếm hedge đi là cứ thẳng đấy, chứ đừng đi thẳng về đến nhà. Mỗi ngày gọi là đi ra ngoài đường là vắng du, không có chuyện gì xảy ra, hàng xóm đồ ăn đồ uống gì hết, nó chỉ mở cửa từ thứ Bảy tí, bây giờ nó mở cửa từ 8 giờ tối, 6 giờ tối, còn không thì mình sử dụng bao hút shop ở đấy mình đi phòng bệnh xuống đây nữa phải không? Đâm ra đây, thì mình ra thằng tới mình ra ngoài. Việt Nam Việt phở nó mắc lắm rồi đó, sao nó 8.000 thì Không, tùy theo. phở 24 thì thành 38. Đúng là bỏ. Würde das geile Video auf sein Ding in der Kino 1 sein, 99, 499. Neu unter Bruno ist sie so gleich belauschen. 22 021, nur vom Handy möglich. Hol dir sonst auch ein Video von geilen Frauen, sende einfach Kino 6 an 99, 499. Endlich, die neuen Hardcore-Filme sind da. Noch schärfer, noch geiler. Du siehst alles. Sende Film an die 22 4. Immer am Anfang direkt in deiner Nähe. 080 5761 762. Endlich, die neuen Hardcore-Filme sind da. Sende Film an die 22 4. Immer am Anfang direkt in deiner Nähe. 080 5761 762. Belausche zärtliche Spielchen. 120, 120. Gerade 18 und so heiß. Wähle 3x6 und 3x3. Belausche zärtliche Spielchen. 120, 120. Gerade 18 und so heiß.
Okay. No so long. Coffee? Oh, yeah. Yeah. Yeah, me too. Me too. Thank you. We will do breaks, of course. Every time you want a break, you will stop and you will get the break, of course. Yeah. We don't want to overwork you. Yeah. Usually I do a 10-15 minute break every 90 or 120 minutes. So this is the usual time for breaks. But of course, we can do also breaks in between. About the training contents, I will talk later. Yeah. Right now, I just wanted to introduce myself, and I also want you to introduce yourselves, and maybe also my colleague Claudia maybe also wants to say something about organization. Yes, also warm welcome to all of you. Thank you for coming, for making this long trip from Vietnam to Germany. I don't know if this is the first time for you here in Germany. Is it the first time? Okay, so many things are different here than from Vietnam, I'm sure. But I hope you will like your stay. If you have questions, I'm also here to help you. And what I have prepared here for you, I don't know if you need a city guide from Esslingen. It's really a very detailed plan. You see your hotel and the streets and everything. There's one for each of you. Yeah, you can take that. Also a little tour book about Esslingen. It's in English languages. They don't have it in your language, but it's in English. And also 2 CDs from here with products and all about Festo in the case you want to take that. You can help yourself as well. Yeah, and then I wish you a lot of fun with Georg and see you later. Yes? Okay. Okay, thank you. Thank you, Georg. Yeah, thank you. Okay, so I will give you now this site where you can PLC programs. It will be the first time you will work with the Step 7 software. Okay? I don't know what is the what is your knowledge about the PLC software. Maybe it's your first time working with the Siemens S7. Maybe not. We will see later. Okay? Of course, I will go step by step in the software. Okay. So let's start. I will start with my presentation. Mr. King, Yeah. I have one question. Yeah. Please. Em nói, trước khi mà làm thì xin lỗi tôi đến hơi đúng giờ nhưng hơi trễ chút xíu. Các bạn nghe xong như vậy thì nắm được bao nhiêu % cái điều ông nói? Lúc nãy em có hỏi rồi thì Nhưng mà cái ở kia và cái thứ nhì là họ có cái e-learning, tức là electronic learning, tức là học trên computer được. Thì với cái e-learning là bạn có những cái software đó bạn có thể lập trình hoặc là lập cái cấu trúc của MPS system nối thẳng vào hệ thống kia, và cả hai cái cộng lại là MPS 500. What is the intent of MPS? I will show in the next page is the answer. You want to know what MPS means? Okay. Okay. MPS means Modular Production System. Okay. If you look at the next page, you see MPS is the Modular Production System. Production system is clear. We have a station where we do something. Yeah? We have some producing, yeah? Something to produce. Yeah? And modular, because
the layout of every station is the same. Yeah? We can easily exchange the panel. We can take a different panel. We can take this just on table, or we can also change the PLC. We have Siemens, S7, Festo, Allen Bradley. Yeah, so this is modular because we can, and also we can work with one station or with a different, any amount of stations together. So it's all modular. Các bạn có tưởng tượng được cái là modular production system, thế là một cái module cho production không? Có tưởng tượng được cái đó chưa? Bạn nghĩ là sao? Bạn cảm nghĩ cho mọi người nghe coi. Theo em thì là cái hệ thống MPS thì nó gồm có nhiều cái module kết hợp lại với nhau. Đúng. Đó có cái là một cái module là một cái station mà mình làm. Đúng. Nhưng mà thế nào là một cái module sản xuất? Em nghĩ thì mỗi cái trạm nó có một cái chức năng riêng, một cái quá trình, thực hiện một cái quá trình là đúng, có một cái chức năng riêng nha. Thí dụ thí dụ như cái trạm số 1 là distribution á, cái trạm này có nhiệm vụ là cung cấp và phân tán. Đó được đi vào trạm CNC, CNC được tiễn đẽo đặt cái gì? Qua cái chỗ khác thì họ phải thử coi làm sao coi cái máy CNC nó có đúng không, testing system, và qua chỗ khác nó chia ra những cái chỗ băng tải, và sau đó họ ráp những cái việc đó lại với nhau, thì đó là từng trạm. Thì bây giờ họ mới mô hình hóa cái trạm đó thành một cái module nhỏ, và trong cái module nhỏ này là theo cái system của Festo đó, điều đó có nghĩa là từng cái module là bao giờ có cấu trúc giống nhau, mặc dù có nhiều cái function khác nhau mà có cấu trúc giống nhau, một cái panel chung như vậy, và phía dưới là những người có thể dùng những cái PLC khác, PLC của Siemens, PLC của Allen Bradley, nhưng mà cuối cùng đó là họ, cái tư tưởng của họ trong đầu đó là luôn luôn tôi xếp đặt các khối sản xuất, kết hợp với khối sản xuất với nhau, và khi ta học cái tổng thể của nó, rồi mỗi khi vào thì học cái chi tiết, là lúc người ta lập trình với PLC, lúc thì ta làm cái trạm testing, lúc thì ta lập trình với Siemens, lúc thì ta liên hệ với CLC. Okay. Okay, so we have here of course a real one as well. Rồi là cái bàn chạy đó. A certain plate where we have all the components installed. We have here a panel. And inside we have here S7 PLC. Trong đó có cái module PLC có thể thay thế bằng cái Allen Bradley hoặc ROM hay gì khác, là Festo. One station, and of course we do not only sell one station, we have different MPS stations. Yeah, so you can create an MPS line. This is what we call MPS line. Okay. Tức là một cái trạm MPS như vậy đó là chỉ nó chỉ đã, And where it ends, the process is always from left to right. tức là cái chiều Always the direction. No automation yet. Okay. Okay, this is the MPS. Okay. Yeah. So if we look at the MPS, if we look into industrial automation, you will usually find a pyramid like this. Because in industrial automation company you have always several levels. Ok. Thì bây giờ cái chỗ này nó hơi đi vào cái lý thuyết, đi vào sản xuất tự động rồi. Thì khi mà trong một cái hãng mà ta lập một cái hệ thống sản xuất ra đó, chẳng hạn hãng Festo hay là hãng lớn, thì như vậy là họ phải suy nghĩ hai chuyện. Là thứ nhất là khi mà ta lập một cái hãng sản xuất như vậy là ta phải để ý coi thứ nhất dòng chảy của vật liệu như thế nào. Thứ nhì là dòng chảy của thông tin. Các bạn nắm được phần này không? Tức là khi đi tới đó tôi phải biết tôi làm gì, đi tới đó tôi phải biết tôi làm gì, đúng không? Tức là đây là dòng chảy của vật liệu, cục sắt, cục nhôm, đinh ốc, tất cả được ráp vào, và tới đó là phải cái thông tin tôi ráp như thế nào vào. Đó. Thì cái dòng chảy như vậy đó thì họ sẽ đưa một cái mô hình đầu tiên, thì cuối cùng đó là cái hệ thống mà cho đó nó tất cả những vật liệu của máy CNC hoặc là những cái đồ ráp pick and place machine, và sau đó đó là cái field level với control level, họ biết là hôm nay ta sản xuất cái gì, đúng không? Hôm nay ta sản xuất cái gì? Hôm nay tôi muốn sản xuất cái vỏ máy của cái MP3, đúng không? Ngày mai ta muốn sản xuất một cái, thí dụ như là một cái hệ thống máy đun nước ở trong nhà. Thì như vậy cái máy hoặc là cái handy hoặc là cái máy đun nước, nó nhiều cái vật liệu khác nhau. Thì bây giờ phải có một cái phía trên planning level, có nghĩa là hôm nay hoặc là năm nay bao giờ ta sản xuất 500 cái máy này, bao giờ ta sản xuất 1000 cái máy kia.
Với cái planning level như vậy đó, mình sẽ đi xuống phía dưới là mới biết rằng nếu ta sản xuất hôm nay ta sản xuất một cái hệ thống máy đun nước thì như vậy là ở chỗ nào ta cần ta cần cái lò xo nóng để đun nước, chỗ nào ta cần lấy công tắc. Đó. Lúc đó họ mới phân chia ra như vậy tôi ra kho tôi lấy, hoặc tôi phải đặt hàng nước ngoài vào. Sau khi họ lấy xong như vậy rồi xuống tới control level để như là cái máy PLC nào hoặc là cái máy nào nó cung cấp đến chỗ đó là có cái máy công tắc, đến chỗ đó là cái nồi, chỗ đó là cái lò xo, và đi xuống phía dưới là nó mới lắp với nhau lại. Tức là đây cả một cái dòng chảy từ trên xuống, tức là từ khi phía trên đi vào một cái hãng nó nói là hiện bây giờ năm nay tôi phải bán 4.000 cái máy đun nước, 10.000 cái máy MP3, thì như vậy đó là họ phải tính toán từ đầu, planning level từ đầu là 4.000 như vậy là vật liệu chừng nào có, chừng nào tôi sản xuất, để cuối cùng làm thế nào tất cả cái máy của họ được sử dụng một tối ưu mà không có ngày giờ nào trống cả. Thì đó là cái hệ thống từ trên xuống. Thì phần MPS system nó đi bắt đầu từ control level đi xuống. They want what they want to produce today, next year, and then it connects to the control level, which machine, which PLC has this task and come down. Correct. We will find that the MPS is taking something like this. This is already too much because there's not really a control level involved in the MPS. But of course, technology and field level is used in the MPS system. Stations, yes. Yeah. Okay. It's clear what the technology or field means. Did you explain what technology means? Can you please once repeat it for them? Okay. Technology just means a certain technology. You can see here some examples like pneumatics, hydraulics, robotics, a PLC, electronics. Yeah, this is a technology. Yeah. Hồi nãy ông có hỏi là các bạn có hiểu thế nào là gồm những gì trong đó, thì chúng tôi có P tức là pneumatic, khí động, phải không? H hydraulic, Cung ạ. thấy không? PLC, electronic, robotic. Đó là tất cả những cái máy nằm ở cái tầng cuối cùng, cái máy mà sản xuất trực tiếp, cái tầng sản xuất trực tiếp là field level. Field level is now we are combining now technologies to have a production system, for example. Like we combine pneumatics here, for example, this station. We have here pneumatics. We have pneumatics. Of course, we have here electronics, and we have also PLC inside. So we are combining different technologies in one system, and this is a field level. Yeah. In this case, it's a mechatronics system. Thì bởi vậy ông mới nói là thêm nữa chứ. Of course, it's a combination of field levels. So we have just not only one production system, but we have several production systems, and we communicate between production systems. And so we have a control for all production systems. It's a higher level control. Ta thí dụ cái vỏ của cái máy handy thôi. Một cái dây chuyền sản xuất khác, cái sản xuất cái electronic, tức là như vậy ta có hai cái production unit, đúng không? Thì bây giờ khi nối nó về với nhau như vậy đó, thì ở cái tầng mà nối với nhau đó, cái tầng đó là control level. Because we don't have a certain control about parts produced and so on, so we don't have a very intelligent control. We just have a more or less communication in a line. Okay, this is what our control level is. Level mà thôi, tại vì ở đây những cái module mình ráp với nhau chỉ là biểu diễn được một cái production unit và một cái production unit nhỏ khác để mình nối với nhau một cách tối thiểu để tượng trưng vậy thôi. Chứ trong nhà máy thì chắc chắn là cái tầng này thì nó lớn hơn nhiều. MPS 500, which is a flexible manufacturing system. Or short. Also here sometimes the name FMS 50, which is the old name for this system. Okay? Because it means flexible manufacturing system 50, just a number. The old name, this is the same as MPS 500. If you see the name, it means the same. Okay? Dạ. Rồi cái tên mới là FMS 50. Nhưng mà
các bạn có mường tượng là bây giờ cái nội dung cái tên cái MPS và cái FMS. MPS là Modular Production System, còn FMS là Flexible Manufacturing System. Thế nào là modular và thế nào là flexible? Linh hoạt. Còn modular đây, một tính cách module. Thì các bạn có thể tưởng tượng trong nhà máy sản xuất khi nào là mình dùng cái chữ modular và khi nào mình dùng được cái chữ flexible không? Module có nghĩa rằng là bây giờ đó tôi có thể sản xuất nhiều hạng mật, tôi có thể sản xuất nhiều cái mặt hàng khác nhau. Nhưng mà khi từ module tức là khi mà lập máy cấu trúc cái hệ thống sản xuất của tôi đó, tôi dùng những module giống nhau với những function khác nhau chút xíu thôi là tôi thay một con cái kia được. Giả sử tôi dùng một cái module CNC, một cái module pick and place, một module conveyor, nhưng mà tôi CNC tôi sản xuất cái gì đó là nó là ra được một cái sản phẩm nào đó. Thì với cái module như vậy đó là tôi có thể thiết lập cái module thứ nhì mau hơn, tính toán dễ hơn. Trong nhà máy tôi có thể có nhiều module với nhau được. Mỗi cái một module đã sản xuất một cái mặt hàng với nhau. Tức là mỗi một cái dây production line đó nó sản xuất một cái mặt hàng với nhau, mà những cái production line như vậy có thể có nhiều module giống nhau về cách thiết kế, cái đó gọi là modular system. Còn flexible cái là gì? Tức là trong module của tôi có khả năng flexible, tiếng Việt mình gọi là uyển chuyển. Là tại vì cũng cái production line này hôm nay tôi sản xuất cái này mà ngày mai tôi sản xuất cái khác được. Tức là tôi không cần thêm một cái module, một cái production line thứ nhì nữa. Tức là một cái tầng cao hơn của cái modular system. Okay. Okay, so FMS is the same name as the previous of the MPS system. But I tried to explain about the theory. What is a flexible system? What's a modular system? How is that different? okay, but Yeah. okay, because this is a production system. Just means we have one part is processed and going to the next system. Okay, but here manufacturing system is different. We have a production line with a material flow. Okay, it's important. Trong một khâu sản xuất thôi. Production line, ông nhắc lại cái ý của mình hồi nãy. Production line là sau đó nó ra được nhiều cái module và ra được một cái mặt hàng với nhau. But flexible system. In this case, we mean we have a material flow. So we have a conveyor system in our system. So we have a material or raw material going in, coming in the system. When this is used, something is assembled, produced, and then we either to put it in a storage or we send the material out with some. So we have basically the whole. We simulate the whole manufacturing system of a company where parts going in, produced, and going out to the customer. Okay, this is different. In the MPS line, we only have a part which is processed and when it's finished, but it is more simple. Here we have a real manufacturing system with a big difference being the material flow. So material supply chain, we could also say. FMS system một lần nữa. Thì theo họ, trong cái mô hình cấu trúc họ làm ở đây, họ làm thế nào đơn giản một chút xíu để mà sau đó khi mà mình về mình lên giáo án thì nó dễ hơn. Họ nói là bây giờ một cái MPS system là mình chỉ gia công một cái vật phẩm một bước nào thôi. Tôi nói thí dụ, bây giờ có một miếng sắt mình mang vào, bây giờ muốn mất tiện, cái chạm đầu tiên là chạm tiện nó theo một cái hình thể nào đó. Thì sau khi xong là nó xong cái khâu tiện. Qua cái khâu thứ nhì, mình có thể nói là khâu làm ren, đúng không? Bắt cái làm ren. Thì khi làm ren như vậy đó là cái khâu thứ nhì. Làm ren xong, cuối cùng làm bóng hoặc là làm bóng cái phía ngoài đó xong, tức là 3 khâu đó, tức là xong một cái vật phẩm rồi. Mà cái vật phẩm đó chưa phải là một cái product, là một cái sản phẩm cuối cùng, đúng không? Cái sản phẩm cuối cùng của nó có nghĩa rằng là nó cần thêm những cái vật phẩm khác với nhau và giáp chung với nhau nữa. Thì bây giờ là
FMS system là nó gồm những cái modular system, gồm những production line ra từng cái vật phẩm. Những cái vật phẩm này được chuyển chung với nhau đến một chỗ nào đó để mà ráp thành một cái sản phẩm cuối cùng, thì nó gọi là FMS system. Thì với FMS system là họ cố tình họ làm thế nào để mà thực hiện được cái mô hình sản xuất tự động của một cái hãng. Có câu hỏi gì không? Nếu không hiểu thì cứ hỏi lại, tôi cố cách tôi giải thích lại được càng nhiều càng tốt. Được rồi. Được rồi. Ok, có thể các bạn nào có nhiều kinh nghiệm đã học hết rồi, hoặc là tôi không nắm hết trình độ của các bạn, thì tôi nói hơi nhiều thì các bạn không có hiểu thì mình sẽ đi tiếp ha. Ok. Okay. I have here some parts in my hands, just to show you what we will use, what you will see later on the system. Yeah, we have, of course, our basic workpiece, MPS workpiece, which you will, Workpiece tiếng Việt mình có phải là con phôi không? Con phôi, yeah. Yeah. And at the robot station, the robot assembly station, this is taken, and then we have here, we have, you can see we have a cover, we have a piston, yeah, piston, and a spring. Piston cái lò xó Yeah. và cái So, hộp của nó, cái vỏ của nó. because if I say piston, you can probably already guess what we produce. Of course, in Festo we produce a small cylinder. Yeah, yeah, because this is our Như vậy main cái piston- product. Ông muốn nói là như vậy. And the cover is put, and it is rotated. It's closed, and then you will find here a small hole on the side, where you can connect a tube, air tube. But of course, a small one, 4 millimeters diameter. And then if you put air pressure here, the piston will go up. That's a small cylinder, very small cylinder. Thì ông này ông muốn cái là lát xi lanh, sau đó mình để cái piston vào, để cái lò xo để cái piston vào, xong cái robot đóng lại, để coi như một quá trình, một cái câu lắp ráp cuối cùng đó mà của các vật phẩm. Sau đó là mình cho khí nén vào và cái piston nó chạy lên. Okay. So the antenna here, it is of course MPS based. It means you can use the MPS station separated with a line or with the system. You will see that during this training, you will see that there's a lot of advantages to teach students the basics of technologies and PLCs and control. Yeah, because you can start with one station, continue with 3 stations, with more stations, and finish with the complete system. Ok, thì cái ý nghĩa mà ông muốn nói ở đây là giáo án từng module hoặc là nhiều module với nhau và cứ nối tiếp lên được. Tức là hôm nay có thể lập giáo án, mình có thể học một module thôi. Module này làm xong, mình cầm, mình ở hôm nay làm một chuyện này thôi. Đó, tức là MPS base. Và sau đó đó là qua cái tính module như vậy đó, là mình càng ngày là mình nói ok, kỳ tới mình làm áo lớp cao hơn là mình nối những cái module với nhau. Và sau đó tạo thành một cái hệ thống càng ngày càng phức tạp hơn để mà cho cái giáo án mình dạy cho các học trò họ hiểu hơn, càng ngày càng nhiều hơn về cái quá trình sản xuất như vậy. Tức là lần đầu có thể làm một module thôi để vô làm một số chuyện nào đó, chạy tới chạy lui hoặc làm cái gì đó đơn giản. Đó là cách thiết lập giáo án của họ và càng ngày nó càng cao hơn được. Modular expandable means you can use the system like this as a complete one. You can, right now what you see here, this one, the real one, is a complete MPS 500 with all stations available. But you could also remove the storage or the robot or the vision and use it just with 3 stations connected. That's why it's modular, because you can take one and put it back at any time. Expandable means if you only use 2 stations, you can just expand it by more stations. Okay. Module về robot, module về CNC, module về pick and place hay là module conveyor, tôi nói ví dụ như vậy đi. Đó. Thì sau đó mình ráp 2 cái, 3 cái, cái module là mình giảng, nhưng mà cái cách cấu trúc của nó đó là bảo giống như, nó chỉ khác ở cái chỗ là phía trên là những cái nhiệm vụ nó khác nhau thôi. Và hôm nay có 2 module, ngày mai mình phải nối 3 module và nối tất cả với nhau được như vậy để thành một hệ thống sản xuất. 2, 3, 4, 5, 6 connected to conveyor. So we have 6 stopping positions on the conveyor. Okay. Sản xuất xong một cái là có thể đến cái băng tải nó chuyển vào chỗ khác để sản xuất cái chặng khác. Okay. Fine.
So if it of course covers a bigger amount of the pyramid, because we have MPS stations, is of course now increased because we have more than one MPS station, and we have many MPS stations. Also, of course, the control level is now much bigger, as you can see, because now our conveyor system is controlling everything. Our central control is the conveyor system. It communicates with the stations, it sees the state of the stations, and it has the intelligence to communicate and set certain commands. Okay, so we have a higher level control here now, as with the simple MPS stations. Giải thích ở trong cái mô hình mà cái pyramid, tức là hình kim tự tháp của vấn đề sản xuất của nhà máy đấy, thì hồi nãy bà thấy là MPS là họ đi vào cái control level rất là nhỏ, đúng không? Tại vì ở đó chỉ là một trạm sản xuất thôi. FMS là mình tổng hợp nhiều trạm sản xuất với nhau, nhiều cái dây chuyền với nhau và có thành một thành phẩm. Thành ra ở cái control level của họ đó là nó sẽ nhiều cái nhiệm vụ của nó sẽ lớn hơn. Và ở đây đó họ sẽ dùng cái control level chủ yếu ở những cái băng tải. Rồi qua những băng tải mình có thể kiểm soát được là thành phẩm sản xuất ở khu đó đã xong chưa, và nếu xong rồi ta dẫn đi đâu. Vậy không biết các bạn nắm được không? Tức là trong cái fuel level và technology level là bạn chỉ gia công thôi, đúng không? Gia công sau thì mình đi đâu? Cái dòng chảy của vật liệu, material flow, cái dòng chảy của vật liệu, thì mình kiểm soát dòng chảy của vật liệu ở control level và ở những cái băng tải. Ở băng tải có những cái sensor, nó giữ cái đó để biết là cái máy này đã sản xuất xong rồi, vậy nó phải đi đâu, đúng không? Thì đó là họ sẽ mô hình hóa ở cái control level. Some networking level, especially here, because we use a visualization, and with the visualization we have of course the possibility to watch the system, to see what is happening, and also to control, to change something during the process, directly from a terminal somewhere away from the system. And of course this terminal could communicate to a different PC with the planning level. So we have now the networking, because we combine our system with a network. Okay? Thì khi mà ta sản xuất xong rồi đó, tại vì nhiều cái PLC, nhiều cái máy sản xuất của ta có khả năng hiển thị lên màn hình visualization, đúng không? Chẳng hạn như là bây giờ là mình biết là khâu số 1 đã sản xuất bao nhiêu, hoặc nó còn bao nhiêu dầu, bao nhiêu nhớt ở trong này, hoặc những cái thì đó là visualization, tức là cái tầng mà mình hiển thị lên, và mình ngồi trong cái phòng để mình kiểm soát được cái đó, gọi là cái tầng hiển thị của nó. Thì bây giờ ở chỗ networking level đó, thì họ sẽ cho cái nhiệm vụ hiển thị nằm trong networking level. So we have here basically MPS and MPS 500, which is what I already told you. You can use the system as MPS 500, or you separate the MPS stations and use it as MPS. Okay, so you can. So this makes your teaching also modular, Okay. More flexible teaching methods. Các bạn có thể dạy MPS system như là một cái hệ thống standalone đứng một mình như vậy, một cái unit như vậy, hoặc là kết hợp với nhau thành một thống MPS 500 và như dạy cả cái hệ thống về vấn đề production line, và sau đó là đi lên trên phía trên nữa. Okay. So the layout here now you see FMS 50. Okay. Layout means what are the names of the stations and how does it look like. Of course here, this is the conveyor. Okay. See, this is the conveyor. Conveyor là băng tải nhé. The central of the system, the center. And then we have always two MPS stations connected at one position. Or in most cases, In most cases we have two MPS, for example like this one, connected to one position, to one stopping position. Like here, two, always connected. Tức là một cái station của họ làm ở đấy, trong cái thiết kế này, một station là gồm có hai MPS module với nhau thành một cái trạm, mà một cái trạm đó nó làm xong một cái nhiệm vụ nào đó, gia công xong một cái nhiệm vụ nào đó, và cái quan trọng nhất ở đây là cái băng tải, cái nhiệm vụ mà nó truyền tất cả những cái thành phẩm để đi vào cái khâu sản xuất, để đi vào cái thành phẩm cuối cùng của nó. Of
course, there's also some exception. The storage Nhà is kho, just one station. nhà kho chỉ là một station thôi. Because this station is a special station designed for MPS 500 only. Thì nhà kho này một cái station đặc biệt để mà họ thiết kế hệ thống MPS này. Okay, so you cannot use it with a MPS line because it doesn't work with MPS. Only for MPS 500. Thì cái nhà kho, cái station nhà kho này chỉ dùng được với MPS 500 thôi. And also the vision system just looks like here. This is of course the station over here. This is the vision station. Yeah? Hệ thống hiển thị. This is also a special one. Yeah? It's not from the MPS equipment. Okay, so it's What is only the special one? It belong also to the MPS system? No, it's not from the basic MPS equipment. You do not find the station. It was designed and built for the MPS 500. Tức là cái hệ thống hiển thị này nó chỉ thiết kế cho hệ thống MPS 500 mà thôi. Thì không biết các máy mình mua ở nhà có cái máy này không? Có cái hệ thống này không? Okay. So, all the other stations. Các bạn mua ở cái hệ thống mà MPS We looked up. đúng y hệt như vậy phải không? Okay, they have the same system. Yeah, should be the same. We built the same system as we bought. Okay. Have also the names of the stations. Yeah. Okay, maybe we can now assemble around the system, so I can show you these stations directly on the real one, so you can already see how does it look like. Okay. Thì bây giờ các bạn có thể tới đây được ha? Come here. Just come here, so I can show you because here on the pictures you cannot see it clearly. It's better to see the real system, the real station here. So if you come mời here, các bạn tới. you'll see what is happening. Okay. I just want you to know, if I say distributing station, that you know, okay, this is the distributing station. Yeah? Okay, I will just want to describe it and show you. Okay, so as you can see, of course, this is the conveyor system, because we have a conveyor here. Tôi là thấy cái tàu này đâu, conveyor tức là vận tải. And of course, these are carriers for the workpiece. Cái carrier là cái đều để chở theo đó, mà chỉ là cái băng tải của thực tế nó sẽ đây họ làm cái mô hình hóa như vậy thôi. Yeah, this I will explain it more in details later after commissioning. I will explain how it works and so on. Right now, just a simple explanation of the connection. You can see also here inside, you see some labels called station. Station 6, station 1, station 2, station 5, 4, and so on. Yeah? Label cái tờ giấy họ dán này là label, và dán này để viết được ở đây là chặng 1, chặng 2, chặng 3, chặng 4, tất cả những chặng với nhau như vậy. Okay. So that means usually we have here station 1, 2, 3, 4, 5, 6. And the definition of MPS 500 is at station 1 we start with the raw material input or workpiece input. Yeah. Theo định nghĩa của MPS system, bao giờ chúng ta bắt đầu với chặng 1, và chặng 1 là đưa cái con phôi đầu tiên mà nó chưa có được gia công vào. Đó. Đưa những con phôi đầu tiên mà chưa được gia công vào chặng 1. Okay, so we have here two stations. This one is distributing station. You can see here on every station you will find also a label with the name of the station. This is distributing, and this one is testing. So distributing, testing. Thì cái chặng đầu tiên mà khi mà tôi đưa con phôi vào trong vấn đề sản xuất đó, đầu tiên đó là cái chặng đầu là distributing và testing. Distributing là gì? Tức họ nhận ở đâu tới, nhiều cái với nhau phải biết là đi đâu, đi vào đâu. Chẳng hạn như cái băng tải của cái chặng khác tới, thì khi họ nhận, tôi biết rằng là cái con phôi này sẽ được vào lắp ráp trong hệ thống này, thì sau đó họ đi vào chặng testing để coi là những con phôi hoặc những cái vật phẩm đi vào như vậy đó, nó có đầy đủ cái quality của nó, chất lượng để tôi lắp không, những cái này nó bị gãy chân này, cái bị mấy đầu để tôi nó ra ngoài này. Distributing, testing, và sau đó mới đi vào những chặng khác lắp ráp. So basically we have here many parts, we separate them or distribute it, only one piece, and then here we test if it's a good part or not. Thì nhắc lại đó là bằng cái tưởng tượng ở đây đó, ở đầu kia là cũng là một khâu sản xuất khác, mà họ sản xuất nhiều con phôi của cho nhiều cái băng tải khác nhau, đúng không?
thì cái chỗ này chỉ lắp một cái thôi, thì như vậy họ sẽ lựa những cái nào phù hợp với cái hệ thống lắp ráp này, sẽ mang vào xong họ thử để kiểm tra coi là nó có đúng hay không, đúng chất lượng hay không, sau đó họ mới mang vào và cho nó giải quyết. Okay. Here we test the height. Đo cái chiều cao. Okay. We will see later. You can touch. No problem. Các bạn ở đây cứ việc thử, hỏng là nó sửa ha. Mình không phải lo gì cả. Don't worry. Don't worry about it. We can adjust everything. If you accidentally handling, this one is a handling station. You can see with the gripper, because handling means it takes something and puts it somewhere else. Pick and place. You will also find the name pick alpha also. Pick and place không? Pick là cái gì? Nhập. Pick. Bỏ chỗ nào khác. Pick and place. Tức là khi mà nó chạy như vậy đó, thì bây giờ mình phải cần mang một cái gì vật. Takes the workpiece and put it on the processing station. This is a processing station. Here we simulate some process. We do not actually cut or anything, because if we would do that, the workpiece we would run out of workpieces. So we do only simulate a drilling and a milling, and no, I think it's drilling, and the other one is a threading. Yeah, we simulate the drilling and threading. What is threading of those? Giving the ball. Okay. Okay. Thì cái chạm này đó là họ sẽ làm khi mà cái vật phẩm nó chạy tới đây, thì cái máy này sẽ lượng vào bên trong này để vào trong một cái máy gia công. Giả sử đây là cái máy gia công CNC hoặc là máy gia công nào đó, thì ở đây họ sẽ simulate hai cái cách gia công, hoặc thứ nhất là khoan và thứ nhì là làm răng. Sau khi khoan và làm răng xong, sẽ trở lại đây và đi tiếp. Yeah. This is also, yes, as you say, we put it here on the conveyor, take it to the next station, and in the next station it is processed and put back on conveyor and goes to the next station. Okay, it's always the same for all positions. Để quá trình trên cái băng tải muốn gia công gì, lượng từ băng tải đi vào gia công sau để băng tải và đi tiếp. Okay, of course two exceptions here and here, because from here the workpiece go inside and here it goes away. Yeah. Because input, output. We have here input, output. Thì ở đây thì không lấy ra lấy vào được, chỉ cho vào thôi cho được cái chặng đầu tiên, và chặng cuối cùng phải lấy ra thôi, chứ không thể nào lấy ra lấy vào được. Nên tất cả những chặng khác đều lấy ra lấy vào. Yes, raw material input here, finished material or finished piece, right? Okay. So of course it will then continue and stop the assembly station. Now we are of course connected. So now here the robot assembles the cylinder. Takes from here the pistons, from the covers, the springs are here, so it makes the complete process. Đấy. Thì ở chặng này ở đây chúng ta có hai function, hai cái module robot và module lắp ráp. Module robot sẽ để những cái chi tiết vào trong module lắp ráp để cuối cùng ta ra được cái cylinder. Xong rồi ta lại mang trở lại là module robot lắp ráp. Robot assembly. Okay. Of course, what the robot does here also depends on the result of the vision, because if it's a bad part, the robot will not assemble, it will put the part here as a bad part, which is a bad part magazine. Of course, if you do not connect the vision, if you remove the vision, it will always assemble, because then the quality check is missing. Okay? Tức là ở đây ông robot chỉ làm việc khi nào mà cái quality ở đây là okay. If the quality is not okay, if it's not okay, the part is not used for the cylinder, but it is put inside here as a bad part magazine. Đây là cái thành phẩm xấu. Okay. Or else, if it's good, of course, he will start assemble and put the part back on the conveyor, and then it goes to the next station. Nếu mà nó làm tốt, nó sẽ làm việc tiếp thôi. Okay. So we can maybe assemble here a little more. Of course, you see now here a storage system. Storage or stock. You can also call it Tốt stock. là từ đó, như là từ đó đấy. Nó đặt ở đây thì cái này nó đâu có nhìn thấy. Không có đi qua cái kia. Question? Where you put workpiece here? Yes, the workpiece very simple. Yeah, you have seen already. We have here 4 positions. Yeah, but not all are used. Only this one is used. Always here.
Họ chỉ dùng một vị trí cho 4 vị trí. side. Because the question was if you put in any position, so the control system cannot. Yeah, but this is important for all stations. Okay. Because the reason is the carrier itself was not designed for MPS 500. It is a historical development Okay. from a previous different conveyor system. It was just changed to fit the MPS system. Thì bởi vậy đó, họ chỉ dùng một vị trí thôi, và lý do là tại vì cái hệ thống conveyor đó ngày xưa họ đã design cho một cái hệ thống chung khác, chứ không phải là cho MPS 500. Bây giờ MPS họ dùng hệ thống MPS 500 thì như vậy nó có cái giới hạn là mình chỉ dùng một chỗ này để cho cái máy camera nó đọc thấy được thôi. I think you can put another. This will not recognize the part, it will always go on. Không thấy được. It's all stations yeah. are set up for this position. Yeah. All stations. This is the only position. Yeah. Okay. Okay. Control is set that as long as the output is free, so as long as I can put some parts here, the storage is not used. Okay, because I can output my parts, I can send them away. Yeah, so I don't need to store them. Of course, when the output is full, because maybe in reality the truck or lorry is late, yeah, it's not coming, then of course I will use my storage. So I have I can store my, I do not need to stop my production, but I can store my parts in the storage. Okay. Thì cái nhà kho này ở đây họ được dùng trong trường hợp là khi ở cái đầu ra này nó không lấy ra hết kịp, đúng không, xử lý kịp. Thì như vậy đó, nếu trong trường hợp nếu không có nhà kho chuyện gì xảy ra, mình phải dừng máy sản xuất lại, đúng không? Và các bạn muốn dừng máy, thành thử ra là trong trường hợp lấy ra không kịp thì họ đều trong kho. Chừng nào mà phải lấy ra kịp thì trong kho lại chạy ra tiếp. Okay. Of course, when it's empty here again, if you reset and empty here, the storage will put the stored products back on conveyor and will output the stored products. Trong trường hợp ở đây bắt đầu họ lấy ra hết hàng rồi, mà để sản xuất chưa kịp thì lại lấy trong kho ra, thì đó là cách. Okay. So if you handling system is here no workbench at all. We only use food workbench to hand, not you. This is a handling and a sorting station. Yes. Yeah, and usually, of course, I don't have a workpiece now, but usually it takes here Yes. and put it here, Yes. and it is sorted. And you see here we have a optical sensoring, yeah, with a reflection, yeah, here, yeah. So we have here, what's it called? Lichtschranke. Tủ và tủ đèn sensor mà ánh sáng đấy. Yeah, Ánh sáng it's, gương. light barrier, it's a light barrier. Means if you have a workpiece here, the light barrier is disconnected here, and then of course you get a signal from here. And the moment this is the case, any of the three, the system says I'm full. The output is full because my slide is full. Okay. Now of course what can happen? It says here full. But I have already the next workpiece coming. Yeah, because maybe can I get this? So here it's full. Yeah, but here the next workpiece is already coming. Yeah, I cannot send it back because the conveyor direction is this way. In this case, in this rare case, the handling system will take the workpiece and not put it here because it knows it is full. So it will place it here. This is a Story. It's a if it's full, yes. Full. Yeah, but only the next one, because then later, if there are more coming, where will you put into the storage? Okay. Thế kịp không? Giả sử bây giờ đây những chỗ họ đầy hàng ra thì có cái sensor họ đo đây, nó đã đầy chưa? Nếu trong trường hợp ở đây đã đầy rồi mà cái này nó chạy quá ra khỏi nhà kho rồi thì chuyện gì xảy ra? Thì vì nó trước nhà kho thì mình làm gì? Mình bỏ vào trong nhà kho. Nếu nó sau nhà kho thì mình mang mình để đây để đặt. Ok, nhưng mà chỉ được một cái thôi, đúng không? Tại vì sao? Tại vì nếu ở đây mình nhiều cái thì đây mình cái nhà kho lại tốn tiền. Vì cái nhà kho mình làm được chuyện nhà kho, còn chuyện sản xuất là chuyện sản xuất. Mình cứ làm một cái làm tung lúc là nó tốn tiền, chỉ một cái thôi. Trong trường hợp sự cố là như vậy, đó là cái chưa tới nhà kho thì được cất vào nhà kho, một cái sau nhà kho chỉ một cái thôi. Okay. Of course, this is an output buffer, yeah, because it's only used if in the case which is this one is full, yeah. And also it doesn't sort. What this station sorting?
Yeah, it's a sensor here. Yes, this is only one light. Yeah, it's only using this light. Yeah. You have here several sensors. You could, of course, use this sensor to put it also here. If you use the station standalone, and you want to grab from here and put only here or here, and not to the next station, then you can put this sensor here, and this sensor here, and it will use the two. Yes. Okay, but now it is adjusted for MPS like this. The sensor is only for one position here. We have here one sensor for this position. Only one sensor for Yeah, one. the second one now is for this position. Okay. Yeah, you could. So you use here only one buffer here. Yeah. Yes. But usually, when the moment this station is full, more than one or two additional parts will not come, because then the storage will start. Yeah. Okay. Tức là trong trường hợp ở đây bạn dùng một cái gọi là cái buffer, tức là cái độ nữa mà. Thì để cái sensor ở đây mình dùng cái này mà chỉ dùng được một cái thôi. Và bởi vậy một cái là đủ rồi. Nếu mà trường hợp cái này ở đây ấy, thì mình dịch cái sensor này qua, một cái điều đó không cần thiết. Và đây là cái buffer này chỉ là một cái, và họ tính làm sao một cái chỉ được một cái là chạy sau cái nhà kho thôi. Tại vì dây chuyền sản xuất cái tốc độ không thể nào là chạy hai cái qua một cái nhà kho mà nó đứng ở đây được. Okay. We have here sorting. You see 3 slides because our workpiece has 3 different colors or material. Also, we have here preceding by reflection. Yeah. Okay. And now, of course, the inductive sensor will only see the aluminium part. Okay. He will not see these two. So if the inductive sensor has signal, we know it's an aluminium part. Yes. Okay. And now the optical sensor is depends on the distance. Yeah. Because depending on the distance, on the strength of the light, Yeah. it will either see black or not. Reflection. So, yeah, reflection. So this one is set up to see the red, but to not see the blacks. Okay, so here we see, okay, it's a part here, it comes here. This one is no signal, this one is no signal, so it must be a black part. Okay. Very simple, but it works. Okay, hiểu không? Thì tôi nhắc lại. Ok, thì bây giờ là khi các thành phẩm mà đi tới đây nhé, thì làm sao người ta có thể được 3 cái. Ở đây là cái chỗ này nó lựa ra màu aluminium, màu đỏ và màu đen. Thì họ lựa bằng cách nào? Thì đầu tiên đó là họ có đây có 3 cái sensor. Cái sensor thứ nhất ở đây á, nó chỉ nói lên là có cái gì tới đây không. Cái sensor thứ nhì này là cái sensor là nó đo cái phản chiếu của ánh sáng. Và cái sensor thứ ba là đo cái sự còn lại của cái chất kim loại, vật liệu. Tại vì nó chỉ khi nào có vật liệu kim loại thì nó mới có cái tác động ở đây thôi, đó là induction sensor. Thì bây giờ đầu tiên cái này đi tới đây, có một cái sensor, nó đi tới nữa. Thì bây giờ đó là cái này nó phải có tín hiệu không có tín hiệu, tôi không cần biết, mà tôi chỉ biết khi nó đi tới đây đó là cái sensor induction nó có tín hiệu, là như vậy nó bằng aluminium hiện ở đây. Cái này nó đi tới đây, nó có tín hiệu. Thì tới đây một cái đó thì cái sensor này nó nói, ồ cái này màu đen tôi không thấy cái gì cả. Nó nói, không có cái gì cả, nó đi qua đây, cái này bằng plastic, tôi không nhận cái gì cả, thì như vậy là tự động vào màu đen. Cái này nó đi tới đây, màu đỏ, tôi thấy cái này là màu đỏ, ở đây tôi không thấy gì cả, thì đó là màu đỏ. Thì với 2-3 cái sensor này, một cái nhận tới hay không, một cái để phản ánh màu, và một cái nhận cái vấn đề induction, để sẽ nhận được 3 cái hỏi, có thể lựa được 3 cái khác nhau. The control of the DC motors, because I'm not quite sure, because this software was not programmed here, it was programmed external by a different company. Cái câu hỏi của Thanh là dùng cái mô đun nào của Siemens để mà điều khiển cái trục này phải không? Đó. Thì bây giờ anh nói ở đây đó, I would like to expand that because the question is what kinds of motors from Siemens you use to control the positioning system? Yeah, and I may answer it because I'm working since 10 years for the positioning system for Festo. Yeah, please answer. Okay. Thì hiện bây giờ ở đây họ chỉ dùng những cái gì mà đơn giản nhất và rẻ nhất, cái motor chạy tới chạy lui, và khi nào đúng cái sensor sẽ đứng lại thôi để họ kiểm soát cái motor. Trên thực tế đó là hiện bây giờ hãng Festo á, là có những cái module em gắn vào như vậy qua cái amplifier và qua cả hệ thống positioning system, và sau đó mình chỉ việc cho thứ nhất vị trí cho cái signal start vào trong cái input của nó là nó chạy đúng cái vị trí mà mình muốn. Thì cái vị trí đó đó thì nó có 2 loại, là ở cái module mà positioning system đó, nó có 4 cái cửa vào. 4 cái cửa vào là có thể lựa được 16 vị trí khác nhau, đúng không? Thì trước đó tôi dùng một hệ thống software khác là mình program tất cả cái vị trí đó vào trong cái máy controller của mình, tức là driver controller của mình, và sau đó khi hệ thống Siemens nó chạy đó, mình chỉ đưa ra 4 cái cửa ra, tôi lựa vị trí số 3 start nó chạy, vị trí số 2 start nó chạy. Ok, trả lời những câu hỏi như vậy là đủ chưa? Đúng rồi. Ok. See? Yes, you have.
Yeah. Here. We have here. This is connected to the PLC. Direct to PLC. Direct Yeah. to PLC. On a special board. On a special board. We connect. Yeah. It's input output board. Yeah. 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 No, it's here. Board đặc biệt We của have PLC. here a complete board. Input output board của PLC. Cái bọt chuyên dụng của Dạ. chứ không phải là bọt thông thường là input output bình thường. Nó dùng module đặc biệt. No, Nó come here. special bọt. Yeah, don't pick it up. I think you don't Em do ba it mươi enough. tư. Wissen Sie, was Ding ist? Computer iSIM ist unser quasi, wie bei Apple, kennt ihr ja. iSIM. Wie iPod, ja? Ja, ja, genau. Fängt das mit I an. Nee, ich weiß nicht, wer bei uns auf die Idee gekommen ist. Es gibt keine Begründung für das I, denn keiner weiß genau, was es heißt bei uns. Es ist einfach so. Der Apple einfach eingeführt hat. Der iPhone hat große Erfolg, weil der iPod genau das hat. Bis jetzt haben wir noch keine Probleme mit Apple anzugehen. Jetzt können wir hier nachher auch das Ganze. Komm bitte. Nee, doch. Ah, schade, das sah aus. Funktioniert so, so wie wir das gemacht haben. Was funktioniert auch? Also wenn Sie alles verstehen, was ich sage, dann ist das okay. Also Sie müssen Ihnen schon ein bisschen sagen, Sie müssen Ihnen schon sagen, wenn Sie was nicht verstehen. Dass Sie sich ruhig trauen, auch das zu sagen. Ich habe schon festgestellt, es gibt viele, die trotzdem nichts sagen. Ja, die das In Fremdsprache auf jeden Fall. Die Muttersprache, wenn ich mehr wieder irgendwann habe. Ja, ich merke schon, manche sieht es relativ schnell, man merkt schon, wer gut mitkommt, wer wenig auch im Englischen schon, ja. Aber gut. Ist immer normal. Irgendwo will ich noch mehr machen, ich bin regional vielleicht, wegen so einem Betrieb. Und, Chuẩn bài trên đó. also es ist nur so, Hết rồi, quy trình đó rồi. Quy trình đã đặt ra rồi đó. Men gì đấy. also wir haben da one possibility is to use this computer here. This one has internet connection, you can use it. The different possibilities we have here, I have here in the back room of our room, we have additional computers, so I can maybe take one or two out and connect them to the internet. Maybe I can spend days in the lunch break for tomorrow, so you can try this computers always in the room with internet. And Về có cái nói vậy không?